Khi hai chị em tôi ngủ chung kiểu. Ê, nó bắn tao kìa. Con Linh, mày sao tắt đèn đi mà đi ngủ? Sao lại là em? Không lẽ là tao? Chị nào ngoài chị tắt đi. Mày không tắt tao mách mẹ bữa mày cúp học đi chơi thằng Long đi nhá. Thế em cũng mách mẹ chỉ lấy tiền học đi mua đồ tặng Huy nhá. Thế giờ mày có tắt không? Em không tắt đấy. Không tắt thì để đèn về ngủ. Để thì để. Mày ra mà tắt cô. Em không tắt. Mẹ. Bà mẹ hai chị em nó tới giờ nữa rồi đó.